Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Thần ấm Vương Tỏa có lẽ là bộ phim chưa bao giờ hết hot cho đến thời điểm hiện tại. Thân thế của nhân vật chính Long Hạo Thần là một ẩn số mà rất nhiều người thắc mắc. Trong video này, hãy cùng chúng mình tìm hiểu về vấn đề này nha. Trong diễn biến từ những tập đầu tiên của bộ phim, Long Hạo Thần đã được tác giả hé lộ là con trai của thần ấn kỵ sĩ Long Tinh Vũ và nữ nhân xinh đẹp tên Bạch Nguyệt. Tuy nhiên, Long Tinh Vũ không phải là một người cha vĩ đại như cái cách hắn vẫn luôn đối tốt với Long Hạo Thần. Khoảnh khắc Bạch Nguyệt nói cho hắn biết Long Hạo Thần chính là con trai mình, Long Tinh Vũ đã thực sự rất sốc. Mặc dù đã nhận Long Hạo Thần và dạy dỗ hắn đi vào con đường tu nghiệp giả, thế nhưng chỉ mình Long Tinh Vũ mới biết được hắn nghi ngờ Hạo Thần chính là con trai của Ma Thần Hoàng. Bởi thế, sau khi Long Hạo Thần đi theo Long Tinh Vũ tu luyện được 2 năm, Long Tinh Vũ đã dẫn Bạch Nguyệt đi để Hạo Thần tự mình tu luyện trong trạng thái thiếu thốn tình cảm của cha mẹ. Khoảnh khắc biết Long Hạo Thần có thể chất quang minh chi tử, Long Tinh Vũ đã từng nghĩ có lẽ hắn thật sự là con mình, nhưng suy nghĩ này rất nhanh bị vùi dập. Hắn chuẩn bị sẵn lộ trình tu luyện song tu kỵ sĩ cho Long Hạo Thần, giúp đứa bé này giữ vững căn cơ, không ngừng mạnh lên. Với thể chất con trai quang minh, một ngày nào đó nhất định sẽ đem đến trở ngại cho Ma Thần Hoàng. Chính vì lẽ đó, suốt những năm qua, Long Tinh Vũ luôn âm thầm theo dõi Long Hạo Thần trưởng thành, để một ngày nào đó, khi Hạo Thần đủ mạnh, hắn sẽ được chứng kiến tình cảnh phụ tử tương tàn. Sai lầm này của Long Tinh Vũ đã khiến hắn hối hận cả đời, bởi vì Bạch Nguyệt mãi sau này mới nói cho hắn biết chuyện xảy ra từ rất nhiều năm về trước. Phải kể từ bà ngoại của Long Hạo Thần là Bạch Ninh Hiên, bà là một mục sư, còn là thành viên của đội săn ma đoàn. Sau khi trở thành săn ma giả, bà đi theo săn ma đoàn của mình tung hoành ngang dọc trong ma tộc. Có một lần trong lúc cùng đồng đội đi hoàn thành nhiệm vụ đã bị thương nặng, lúc đó Ma Thần Hoàng lần đầu gặp bà đã bị say nắng. Bởi thế, Phong Tú đã giải quyết đồng tộc của mình để cứu Bạch Linh Hiên. Bà chính là người phụ nữ duy nhất mà Ma Thần Hoàng Phong Tú yêu. Tuy nhiên, vì nỗi hận với ma tộc sâu sắc của bà, Phong Tú chỉ có thể lấy thân phận là chiến sĩ thánh địa Phong Lăng. Hai người yêu nhau thật lòng, cũng nghiêm túc tính đến chuyện hôn nhân. Khi biết mình mang thai Bạch Nguyệt, Bạch Linh Hiên dù nhiều lần bị Phong Lăng ngăn cản nhưng vẫn nhất quyết trở về mục sư thánh điện. Bà chờ đợi Phong Lăng dẫn theo người nhà đến cầu thân, nhưng suốt 1 năm không thấy y đến, không chờ được nữa nên bà đã qua đời. Quả thật, khoảng thời gian đó, Phong Tú đã muốn từ bỏ danh vị Ma Thần Hoàng để đi tìm Bạch Linh Hiên. Tuy nhiên, khi đưa người thương quay lại mục sư thánh điện, lúc trở về, y đã bị hai đội săn ma đoàn tập kích, dẫn đến trọng thương. 1 năm sau khi thương thế ổn định, y vẫn thương nhớ Bạch Linh Hiên, không tin việc hắn bị tập kích chỉ là cái bẫy do bà đặt ra. Phong Tú đã quay lại Liên minh Thánh điện tìm kiếm thì biết tin bà qua đời. Việc bị lộ thân phận dẫn đến săn ma đoàn tập kích chỉ là trùng hợp. Bởi vậy, suốt quãng đời còn lại, Phong Tú luôn tồn tại ở bộ dạng của nhân loại. Khi phát hiện ra Bạch Nguyệt có huyết mạch với mình, Phong Tú đã mang nàng trở về ma tộc. Bạch Nguyệt lúc ấy cùng Long Tinh Vũ yêu đương say đắm. Bị bắt về ma tộc một thời gian, biết mình có con, Bạch Nguyệt đã liều mạng uy hiếp cha mình mới có thể trở về Áo Đinh Trấn hạ sinh Long Hạo Thần. Chính vì khoảng thời gian vắng mặt đó, Long Tinh Vũ đã hiểu lầm Long Hạo Thần là con trai của Ma Thần Hoàng Phong Tú. Sau này, khi biết Long Hạo Thần chính là con ruột của mình, Long Tinh Vũ đã rất xấu hổ. Ông không còn mặt mũi nào nhìn đứa con trai này nên đã có ý định tự tử. Quả thật, có rất nhiều chuyện nếu không nói ra thì người khác sẽ vĩnh viễn không biết và coi nó như một sự hiểu lầm. Và chính sự hiểu lầm của đời trước đã tạo ra một Long Hạo Thần như hiện tại, tự mình bước đi trên con đường tu nghiệp giả. Suốt 10 mấy năm rèn luyện, tâm trí Hạo Thần giờ vững vàng như sắt, nhưng khi biết sự thật về thân thể của mình, lòng hắn quặn đau, thống khổ vô cùng. Thì ra, phụ thân chưa từng xem mình là con ruột của y. Vậy, y bồi dưỡng hắn là vì cái gì? Vì để có ngày hắn lấy mạng Ma Thần Hoàng, trình diễn tình cảnh mà y cho rằng là phụ tử tương tàn sao? Trong lòng Long Hạo Thần tràn ngập cay đắng, trong hiểu lầm, Long Tinh Vũ bị tổn thương, Bạch Nguyệt cũng bị tổn thương, nhưng bị tổn thương sâu nhất, cũng vô tội nhất chính là hắn. Một đứa trẻ rõ ràng có cha mẹ, lại 10 mấy năm chưa từng được cha mẹ thương yêu, thậm chí còn bị cha ruột nghi ngờ. Không phải mồ côi mà hơn cả thế, ít nhất trong lòng trẻ mồ côi còn hy vọng về tình thân cha mẹ mà hắn rõ ràng có hy vọng lại bị dẫm lên. Tuy nhiên, Long Hạo Thần vẫn không trách móc ai cả, hắn chỉ cảm thấy nực cười vì cuộc đời bi hài của mình, nỗ lực khổ tu suốt bao nhiêu năm với mục tiêu duy nhất là lấy mạng ông ngoại hắn. Trên đây là thông tin mình tổng hợp được về thân thế của Long Hạo Thần. Video còn nhiều thiếu sót, rất mong được sự góp ý đến từ tất cả các bạn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.